Em qua em coi giùm anh cái vòi nước ở ngay nhà vệ sinh nam á, nó đang bị gì đi, bị rò rỉ rồi. Ok anh. Một sạc 56. Đi đấy. Ê Vương ơi, cho mượn cái máy khoan đi Vương ơi. Ok thầy ơi. Ok quá đã. Vương ơi. Wow. Đấy, thảy cái máy bắn vít xuống cho tẹo mượn bắn cái này tí. Thảy cái máy. Thảy cái máy. Thảy cái máy. Đủ ghê vậy Vương.